ជួបគ្នាជាមួយវីដេអូថ្មីទៀតហើយវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំថ្ងៃហ្នឹងគឺនាងខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពីរបៀបឆាក្តៅសាច់មាន់ដែលមានរសជាតិឆ្ងាញ់ណាស់ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងទៅមើលគ្រឿងផ្សំនិងរបៀបធ្វើមុខម្ហូបមួយមុខនឹងតែម្ដងបាទ ឥ
Tao vì nhận được ốc nếp man mơ pi rồi biết phơi rồi hai chân đó về là những trâu khử rồi trên bò viên đồ bình đồ đấy chân những phơi cá khử rồi trên bò viên ta rồi trên viên miên rồi trên các láng đó nhận được ốc nếp vậy tức ngay tạm đó nó thay được ốc niêm một nắng hay bà sân chiên nè từng ốc niêm trong nhám ai mơ phi đọc biệt phơi trong video này đi trong ban bộ hà những cái từng ốc niêm trong ốc con này ban cho mơ video là món đi theo hai bà sân chụp phim từ video này một like check like subscribe mình đã nhà luôn cả nắng nằm bây từ tụ ban video mày thiệt con này được ốc chụp video cao thế